Hoài Không cuối cùng đã tới được nơi mà mình muốn tới là Ma Đà Lan Nhược. Anh ta định đi gặp Tâm Minh Đại Sư vào buổi tối, ai ngờ khi đến nơi thì Tâm Minh Đại Sư đã bị người ta giết hại rồi. Vừa bước ra khỏi cửa thì lúc này cũng có một đám hòa thượng cầm gậy gộc chạy tới. Họ tưởng Hoài Không là hung thủ nên hô hoán la làng. Không hỏi không han không nói không rằng, đám tăng ni lập tức lao vào tấn công Hoài Không. Tôi nói lại một lần nữa, tôi không phải là hung thủ giết người. Chụp lấy cây côn đang toàn lực vụt xuống, Hoài Không nhẹ nhàng thổ kình bóp nát nó trước sự kinh hãi của tiểu tăng. Thuận thế Hoài Không nhất anh ta ra và cản liền hai người đang tới từ phía sau. Hoài Không vung nhẹ tay, những mảnh gỗ trên tay như một hàng rào sắt cắm xuống sân cản thế tới của những người còn lại. Thấy rõ rồi chứ, với thực lực của các người chẳng thể nào mà ngăn cản được ta. Nếu ta đây là hung thủ thực sự thì lúc nào cũng có thể rời khỏi đây dễ dàng. Các ngươi sao còn không mau lúc này truy lùng hung thủ đi. Đừng nghe lời hắn, mau đi thông báo cho mọi người đến đây chi viện. Ăn tàu hủ nhiều nên những tiểu tăng này khó lòng mà thông não được. Đang lúc náo loạn thì bỗng có một người triển thân lao tới. Khoan đã, ta khẳng định vị thí chủ này không phải là hung thủ. Ta đã tới đây sớm hơn y. Lúc đó ta đã thấy trụ trì chết rồi nên ta đã đuổi theo hung thủ. Hắn ta là kẻ giả dạng hòa thượng trong chùa. Hãy cho người canh chừng dưới núi, hễ thấy ai xuống núi thì lập tức giữ lại. Vâng. Nghe người này nói vậy, đám tiểu tăng lập tức đi ngay. Người vừa tới là Từ Giác sư đệ của Nhất Yêu Đại Sư. Thành thật xin lỗi, trong tự lúc này đang có chuyện hỗn loạn, theo ý của tiểu tăng thì thí chủ nên rời khỏi đây thì hay hơn. Từ Giác tiến tới Hoài Không nói chuyện, nhưng anh ta cảm thấy trong chuyện này có điều không gì đó không đúng nên hơi lăn tăn. Phật trước giờ là tượng trưng cho sự từ bi, vậy mà dưới pho tượng Phật lớn này ở Ma Đà Lan Nhược lại đang nhốt một người. Người này trước kia gây ra sát nhiệt cực sâu, giờ đây đang phải khuất phục dưới chân của Phật. Hì hì, lần này ra ngoài du ngoạn thu hoạch được thật nhiều, đã lâu không được ăn thịt rồi nhỉ, ta kính ông đó. Người bên trong cánh cửa sắt giơ tay lên thì có một luồng kình khí phát ra như điện hút lấy con gà luộc. Để có con gà luộc này đem về đây ta đã phạm phải sát giới, muốn ông ngon miệng mà ta đã phải mạo hiểm như vậy, hiếm mà có được bằng hữu tốt như thế này phải không nào? Nếu như trụ trì mà biết thì ta sẽ bị phạt nặng đó, bớt lắm lời, cho ăn có một miếng mà Nhất Yêu lải nhải làm người bên trong lao ngục cũng phải bực mình. Nhất Yêu liền truyền chủ đề. Vậy tôi sẽ kể cho ông nghe những chuyện gì mà tôi đã trải qua trong 3 tháng du sơn ngoạn thủy nhé. Bớt lắm lời cho ta. Lần chửi này của người bên trong làm Nhất Yêu cảm thấy hơi cụt hứng nên đứng hình. Bất thần người trong ngục ăn thịt chả xương, nhưng có vẻ như Nhất Yêu Đại Sư cũng không có bị bất ngờ nhiều, ông ta lập tức phát hiện ra ngay. Lại muốn ném chúng tôi à? Không có dễ vậy đâu. Thoái pháp của Nhất Yêu như con rắn uốn lượn, phút chốc đã né được hết số xương gà phóng ra. Chiêu này của ông không có làm khó được ta đâu. Không còn sớm nữa, tối nay dừng lại ở đây vậy. Cáo từ, nói rồi Nhất Yêu triển thân phóng người đi nhanh xuống núi. Ông ta thoăn thoắt đu dây, chỉ thoáng chốc đã xuống đến chân núi. Nhưng bất ngờ ông ta cảm thấy lạnh hết cả sống lưng, hình như có người đang theo dõi mình thì phải. Địch ở trong tối, ta ở ngoài sáng, không hay rồi. Nghĩ chuyện không tầm thường, Nhất Yêu liền phóng người vào bụi cây để núp lùm. Vừa áp bụng nằm xuống nghe ngóng thì ông ta giật mình khi phát hiện chỗ núp đã có một người đứng đó. Tự bao giờ? Là ngươi ư? Tại sao lại cứ đi theo ta? Nhất Yêu hoảng quá vội nhảy ra xa mấy trượng thủ thế. Ông thấy tôi giết người sao? Không, ta chỉ thấy ngươi trừng phạt đám thổ hào mã thôi. Bọn chúng chết là đáng lắm. Người ông nhìn thấy không phải là tôi. Nghe qua ngữ khí của Nhất Yêu kể lại, Hoài Không đã đoán được là ai. Người mà ông nhìn thấy là đại ca của tôi. Nếu không tin ông có thể lại đây mà xem cho rõ. Nhìn kỹ một chút thì ngươi anh tuấn hơn. Hơn nữa ngươi không có sát khí đáng sợ như cái tên kia. Vậy ngươi đi theo ta làm gì? Xem xét một hồi Nhất Yêu lúc này mới bớt sợ, ngữ khí cũng nhẹ nhàng hơn. Bởi vì trụ trì Tâm Minh Đại Sư đã chết và tôi từng thấy ông ở Kim Cang Các. Cái gì? Trụ trì đã chết rồi ư? Và ngươi nghi ngờ người giết ông ấy là ta? Không có sai, sư đệ của ông nói hung thủ là người giả mạo hòa thượng nên tôi muốn xem qua tay nải của ông. Ta không thể cho ngươi xem, vậy thì xin đắc tội. Tay của Hoài Không vừa chồm tới thì Nhất Yêu liền thi triển bộ pháp Thủy Na Di toàn lực tháo chạy. Không phải là ta đã giết ông ấy, ông ta có thể tránh được chảo của mình, bộ pháp của ông ta quả là cổ quái, xem ra bộ mặt ngu khờ đó rất là đáng nghi, ta phải đuổi theo bắt hắn nói rõ chân tướng. Cái tên đó cứ bám theo mình, không được rồi, phải tìm cách cắt đuôi của hắn. Lại là tên tiểu tử tóc bạc đó, hắn và ta thật là có duyên. Đang cắm đầu chạy thì Nhất Yêu Đại Sư chợt nhận ra người quen. Này tiểu huynh đệ, cậu còn nhớ ta không? Hiện giờ ta đang bị một người bám đuôi, cậu có thể giúp ta không? Nếu hắn ta có hỏi thì nói ta quẹo qua bên kia nhé. Thoáng cái người truy đuổi Nhất Yêu đã tới, Long Nhi nhận ra ngay người mình từng quen biết. Đó là Hoài Không. Huynh có phải đang đi tìm một vị hòa thượng không? Ông ta đang ở đây này. Tay nhanh hơn não, Long Nhi liền đấu tố chỗ núp của Nhất Yêu.
Ôi cái đồ vô lương tâm, có còn nhớ là ta đã từng giúp cậu qua cầu lần trước không? Người xuất gia không nên nói dối, lại càng không nên dạy tôi nói dối. Câu nói của Long Nhi làm Nhất Yêu cứng hết cả họng. Tót một cái Hoài không đã đạp nước đến ngay trước mặt. Nhất Yêu để tránh hiểm nghi, ông mau giao tay nài của mình ra đây. Người có bản lĩnh thì qua mà lấy. Nói rồi Nhất Yêu lại tiếp tục tung vó. Bất ngờ lúc này Long Nhi lại có hành động lạ. Cậu ta thò tay vào tay nải của mình lấy đồ nghề ra tấn công Hoài không. Xem chiêu, sao lại ra tay với ta? Kiếm ảnh loang loáng khiến Hoài không phải giật người lui lại. Tôi mới học được một bộ kiếm pháp nên muốn tìm cao thủ để thử. Cậu muốn tỉ thí với ta à? Thấy có huyên náo, Nhất Yêu không chạy nữa mà đứng lại nhiều chuyện. Võ công của tên này lợi hại lắm, không dễ chọc giận hắn được đâu. Cậu không cần vì ta mà khiêu chiến với y. Tôi đã sớm biết điều này cho nên càng muốn tỉ thí với anh ta một lần. Không nghe lời can gián của Nhất Yêu, Long Nhi cầm đoàn kiếm phóng tới tấn công ngay. Khởi thủ chiêu thức mạnh mẽ lắm, kiếm thế và nhuệ khí bức người thật bất ngờ. Đúng như những gì Hoài không nhìn thấy, vì kiếm đang đến này chính là kiếm thứ 4 trong Thánh Linh kiếm pháp. Hì, lúc này ta mà không nhanh chuồn đi thì đợi tới bao giờ? Nhất Yêu nghĩ rồi liền cất bước, nhưng bên này người bảo kê ngay khi vừa ra tay đã bị phá. Chỉ với một cái khoát tay, đoàn kiếm trong tay của Long Nhi đã bị Hoài không đánh văng đi. Tiểu huynh đệ tốt, đừng có sợ, có ta đây, không cần ông đỡ. Nhất Yêu lo cho Long Nhi lao người đến đỡ, nhưng cậu ta hai chân chỉ chạm nhẹ vào tay ông ta mượn lực rồi lộn người hạ cánh an toàn. Thanh đoàn kiếm văng ra rơi xuống, tưởng chỉ cắm lên chiếc xuồng nhưng không, nó còn phá thủng luôn đáy xuồng cắm sâu xuống đất. Thấy cảnh ngụy dị của kiếm, Long Nhi cũng thấy bất ngờ. Này thằng nhỏ mới học kiếm thì ít ra cũng đánh vài chiêu đã chứ. Sao ngươi nỡ một chiêu đã đánh bại nó rồi? Giang hồ vốn dĩ là thế. Nhất Yêu lo lắng Long Nhi buồn vì thua trận nên trách móc Hoài không, nhưng điều ông ta nhận lại chỉ là sự lạnh lùng. Nói đúng lắm, do thực lực chưa đủ nên tôi thua chỉ trong một chiêu. Tôi bại mà tâm phục khẩu cũng phục luôn. Long Nhi bại mà không buồn, bại mà không nản, đúng là có cốt khí hơn người. Lúc này ở một nơi cách không xa Ma Đà Lan Nhược, chủ công người từng hứa là chỉ phế võ công của trụ trì, giờ ngài lại giết ông ta và môn đệ của tôi, vậy có nặng tay quá rồi không? Bụng già của ngươi như đàn bà vậy, làm sao mà làm được chuyện lớn? Với bọn kia ta còn lưu tình chút chút, chứ nếu không chúng còn phải chết thảm hơn. Và lại lão Tâm Minh đó chưa chết thì ngươi không thể xuất chiến Tăng Ni đồng minh. Ngươi biết là ta làm gì cũng phải nắm chắc thành công. Ta đã trải sẵn một phần con đường tới chức minh chủ Tăng Ni đồng minh hội cho ngươi rồi đó. Hãy xéo về làm minh chủ chùa Ti Am cho ta đi. Hai người đang nói chuyện này chính là người đeo mặt nạ đã từng đánh đấm với Hoài không, và người còn lại là Từ Giác của Ma Đà Lan Nhược. Thì ra Từ Giác đã liên minh với kẻ ác bên ngoài am tha rắn về cắn cổ gà nhà. Ông ta đi rồi thì có một giọng nói bên trong căn nhà vọng ra. Chủ công tên này xem ra chẳng làm được việc lớn đâu. Hắn chỉ là con cờ của ta mà thôi. Chỉ cần hắn thay mặt Ma Đà Lan Nhược đứng ra xuất chiến thì ngươi có thể đánh bại hắn mà đoạt lấy chức minh chủ cho ta rồi. Quả là tuyệt diệu mưu kế, bội phục bội phục. Người vừa đẩy cửa bước ra chính là Tây Tinh Tiếu Phật. Lần này đại hội Tăng Ni đồng minh là bước đầu để ta đây Nam Hạ, cho nên chỉ cho phép thành công không được thất bại. Tiếng chuông to được đánh lên trong Ma Đà Lan Nhược khiến không chỉ chim chóc mà người người trong tự ai cũng hoảng loạn. Có chuyện gì vậy? Sư huynh, có chuyện gì mà triệu tập mọi người lúc đêm khuya như vậy? Từ Giác, ta đã biết ai là kẻ giết sư phụ rồi. Là ai đã giết sư phụ vậy? Nghe Nhất Yêu nói thế, Từ Giác giật thót mình, mặt xanh như tàu lá nhưng vẫn giả vờ ngờ nghịch. Theo ta, cái chết của sư phụ liên quan đến đại hội Tăng Ni 3 ngày tới đây. Vậy ai không muốn sư phụ xuất chiến nhất? Người này nếu sư phụ của chúng ta xuất chiến thì y sẽ không thể ra mặt. Huynh hiện là người có vai vế cao nhất, nếu nói như vậy là huynh đang tự nói là mình hay sao? Ừ nhỉ, nhưng ai cũng biết ta võ nghệ thì giờ lại không thích bị gò bó, nên ta nghĩ hung thủ sẽ là một người khác. Nghe đến đây, Từ Giác trong lòng lo lắng vô cùng, liền có ngay hành động. Đừng có nói nữa, cái chết của sư phụ đúng là có liên quan đến ta. Vừa thừa nhận chào của Từ Giác cũng nhắm thẳng yết hầu Nhất Yêu đánh tới. Y muốn một chiêu đắc thủ diệt khẩu người đã biết bí mật tày trời này của hắn. Nhưng chưa kịp chớp mắt thì trong tay hắn chỉ là một ít ghét còn sót lại. Được, người đã dám khai ra rồi. Thì ra Nhất Yêu đã dùng bộ pháp thủy na di thoát được hiểm chiêu của Từ Giác đứng ra xa mấy trượng tự lúc nào. Để ta đây được xuất chiến tranh danh tranh bá thì hôm nay nhà ngươi phải chết. Từ Giác, với võ công của ngươi chẳng thể nào giết được đại sư Tâm Minh. Hãy khai ra đi, rốt cuộc thì kẻ nào đã làm chuyện này? Hoài không ư? Đúng như lời Hoài không đã nói, tu vị của Từ Giác thật chỉ để dùng bắt gà đuổi chó chứ không thể gây ra họa cảnh cho Ma Đà Lan Nhược như lúc này. Việc đổ vấy lên một người giả dạng hòa thượng để mọi người tập trung vào đó nghi ngờ Nhất Yêu thay vì người khác để không phá hỏng đại sự của ông. Từ Giác, không ngờ ngươi lại đang tâm hại chết trụ trì. Đã bại lộ rồi thì không nên ở đây lâu, ta nên trốn đi thì hơn. Cân nhắc nặng nhẹ, Từ Giác lập tức phóng người thoát thân hướng chạy là phía Long Nhi.
Hắn ta cho rằng chỗ mình là dễ xông qua nhất. Được lắm, ta sẽ không cho ông qua đâu. Bực mình vì bị coi thường, Long Nhi liền lấy một cọng cỏ bên cạnh vẩy lên. Long huynh đệ mau tránh ra đi. Nhất Yêu ở Ma Đà Lan Nhược đã lâu nên biết bản lĩnh của sư đệ mình. Dù gì Từ Giác võ công cũng chỉ đứng sau chủ trì trong tự mà thôi, nên rất lo lắng cho Long Nhi. Tiểu tử, nếu nhà ngươi muốn cản đường thì ta đây không khách sáo đâu. Từ Giác thấy Long Nhi có biểu hiện thọc gậy bánh xe liền khom người xuất trường đại bi thủ đánh tới mở đường. Đại bi thủ trường không như tên, chẳng thấy có chút từ bi ở đâu. Từ Giác lúc này toàn lực xúc kích, nhưng loáng một cái đã thấy chân của Long Nhi di chuyển nhanh lẹ, thân thủ như nước chảy mây trôi tránh được hết trường kình lăng lệ. Bất ngờ nhất chính là bộ pháp mà cậu ta đang sử ra lại là Thủy Na Di của Nhất Yêu đại sư. Cái gì chứ? Bộ pháp Thủy Na Di này là của mình mà, nó tại sao lại có thể học được vậy chứ? To be continued.